Chương 55. Ánh mai vừa tỏ rạng. Một hôm, Phật và thầy A Nan Đà đi thăm một tu viện nhỏ ở ngoại thành. Hai người tới tu viện vào giờ các thầy đi khất thực vắng. Trong khi đi một vòng ở khuôn viên tu viện, hai người nghe có tiếng rên la trong một am nhỏ. Bước vào am, Phật thấy một vị khất sĩ bị ốm đang nằm rên trong xó nhà. Trong am rất hôi hám. Phật tiến đến hỏi: "Khất sĩ, thầy bị đau ra sao vậy?" "Thưa Thế Tôn, con bị kiết." "Không có ai săn sóc cho thầy sao?" "Dạ, các huynh đệ đi khất thực hết rồi, có ai ở nhà đâu. Giả lại ban đầu cũng có mấy huynh đệ tới săn sóc, nhưng con thấy mình không làm được lợi ích gì cho các huynh đệ, mà cứ bắt các huynh đệ săn sóc mãi cho mình thì tội chết. Cho nên con nói với các huynh đừng tới nữa." Phật bảo với thầy A Nan Đà: "A Nan Đà, đi kiếm ít nước, chúng ta sẽ rửa ráy cho thầy khất sĩ này." Sau khi thầy A Nan Đà đi lấy nước về, hai thầy trò tắm rửa và mặc áo sạch cho vị khất sĩ. Rồi hai người đặt thầy lên giường. Xong xuôi, Phật và A Nan Đà đi quét rửa trong am cho hết mùi hôi hám, và đem áo quần ra giặt và phơi. Lúc ấy các vị khất sĩ đi khất thực đã tuần tự trở về. Đại đức A Nan Đà xin họ đi nấu nước sôi và kiếm thuốc men cho thầy khất sĩ bị kiết. Các vị khất sĩ mời Phật và thầy A Nan Đà ở lại thọ trai. Cơm trưa xong, Phật hỏi: "Này các vị khất sĩ ngoài tỉnh thất kia đau bệnh gì vậy?" "Dạ bạch Đức Thế Tôn, thầy ấy bị kiết ạ." "Có ai săn sóc cho thầy ấy không?" "Dạ bạch Đức Thế Tôn, ban đầu thì chúng con có săn sóc, nhưng sau đó thầy ấy ngại không cho chúng con săn sóc nữa." "Này các vị khất sĩ, chúng ta đã đi tu, và chúng ta không còn được cha mẹ hoặc bà con săn sóc cho chúng ta mỗi khi đau ốm như còn ở nhà nữa. Vậy nếu chúng ta không săn sóc cho nhau, thì ai sẽ săn sóc cho chúng ta? Chúng ta phải săn sóc cho nhau mỗi khi có ai bị đau ốm. Dù người đó là thầy hay bạn hay học trò, thì chúng ta cũng phải săn sóc tận tình cho đến khi người ấy bình phục hoàn toàn. Này các vị khất sĩ, nếu tôi bị đau ốm thì các vị có săn sóc cho tôi không?" "Dạ bạch Đức Thế Tôn, chúng con chắc chắn sẽ săn sóc cho Thế Tôn." "Vậy thì từ nay, khi có vị nào bị ốm đau, thì quý vị hãy săn sóc cho vị ấy cho đến khi bình phục. Săn sóc cho vị ấy tức là chăm sóc cho chính tôi vậy." Các vị khất sĩ có mặt đều chắp tay cúi đầu vâng theo lời Phật dạy. Mùa hạ năm sau, Phật an cư tại tu viện Lộc Mẫu ở Xá Vệ. Năm nay tại Xá Vệ, ni sư Kiều Đầm Di cũng lãnh đạo một ni chúng đông đảo an cư tại tu viện của vị nữ khất sĩ. Phụ tá ni sư có ni sư Khema. Ni sư Khema ngày xưa vốn là một vị quý phi của vua Tần Bà Sa La nước Ma Kiệt Đàn. Cách đây 20 năm, bà đã được quy y làm học trò tại gia của Phật. Bà vốn là người thông minh nhưng có tính tự hào. Nhờ được gặp Phật và nghe Phật thuyết pháp nên bà tỉnh ngộ và bắt đầu học phép khiêm cung. Sau 4 năm tu học với tính cách một cư sĩ tại gia, bà đã xin Phật xuất gia và gia nhập ni chúng do ni sư Kiều Đầm Di lãnh đạo. Bà tu học rất tinh tiến, và trong những năm gần đây đã trở nên một trong những vị lãnh đạo quan trọng của ni chúng. Nữ cư sĩ Visakha thường cùng các con đi cúng dường và nghe pháp ở nữ tu viện này. Nam cư sĩ Tu Đạt Đa cũng đã được bà mời nhiều lần tới cúng dường và nghe pháp. Tại đây, cư sĩ đã được gặp nữ khất sĩ Khema
nữ khất sĩ Dhammadina, nữ khất sĩ Liên Hoa Sắc và nữ khất sĩ Bhattakara. Bà Visakha được biết tường tận về cuộc đời của các vị nữ khất sĩ này, và bà đã kể cho ông Tu Đạt Đa nghe lại những điều bà biết. Một hôm đến ni viện với một người bạn nam giới cũng có tên là Visakha, cư sĩ Tu Đạt Đa được gặp nữ khất sĩ Dhammadina. Vị nữ khất sĩ này là một trong những vị giảng sư nổi tiếng nhất của ni viện. Hai người đã được học hỏi đạo lý với vị ni sư này. Ni sư đã giảng giải cho cả hai vị cư sĩ rất rành rẽ về những yếu tố tạo nên con người là 5 uẩn, tức là sắc, thọ, tưởng, hành và thức, và về con đường của 8 sự hành trì chân chính gọi là bát chánh đạo. Cư sĩ Visakha rất ngạc nhiên khi thấy kiến thức thâm uyên của ni sư về đạo lý tỉnh thức. Ông về tu viện Kỳ Thọ và đem tất cả những điều ni sư giảng dạy bạch lại với Phật. Phật nói: Visakha, nếu ông hỏi ta thì ta cũng sẽ trả lời như nữ khất sĩ Dhammadina không khác. Ông nên biết là qua bài pháp mà ông được nghe, nữ khất sĩ Dhammadina đã nắm rất vững đạo pháp giải thoát và giác ngộ. Nói xong, Phật quay lại Đại Đức Ananda và bảo: Ananda, thầy nên trùng tuyên lại cho đại chúng nghe một bài pháp của ni sư Dhammadina. Bài pháp này là một bài pháp rất quan trọng. Bên cạnh ni sư Dhammadina còn có ni sư Bạc Đà Ca Tỳ La, một vị nữ khất sĩ cũng nổi tiếng thông tuệ về giáo lý. Hai ni sư này thường được các giới cư sĩ thỉnh cầu đến thuyết pháp tại nhiều địa điểm trong xứ. Câu chuyện về nữ khất sĩ Bhattakara là một câu chuyện rất thương tâm. Bhattakara là con gái một người rất giàu có ở Xá Vệ. Cha mẹ của Bhattakara giữ con kỹ lắm, không bao giờ cho con gái đi ra ngoài đường. Cả ngày Bhattakara bị nhốt trong nhà và vì thế không gặp được ai. Đến tuổi dậy thì, cô đem lòng thương một người con trai giúp việc trong nhà. Cha mẹ của cô hoàn toàn không hay biết gì về điều này. Họ sắp đặt để gả cô cho một chàng trai, con của một nhà phú hộ khác. Hoảng kinh, cô bàn tính với người yêu bỏ nhà đi trốn. Rạng sáng ngày cưới, cô hóa trang làm con ở đi gánh nước và thoát ra khỏi nhà. Qua bến đò, cô gặp người yêu. Hai người đi trốn đến một nơi thật xa và cưới nhau. Ăn ở với nhau được 3 năm thì cô có thai. Đến gần ngày sinh con, cô đòi chồng đi về nhà cha mẹ để sinh, vì theo tục lệ xứ của cô. Chồng cô sợ ông bà nhà phú hộ lắm, nhưng vì vợ cương quyết quá cho nên anh bất đắc dĩ phải đưa vợ về. Nhưng khi đi đến nửa đường thì cô lâm bồn và sinh được một cháu bé trai. Việc trở về nhà cha mẹ vì thế không còn cần thiết nữa. Hai vợ chồng liền quay về nơi sinh sống cũ. 2 năm sau, cô lại có thai và cô lại ép chồng đưa cô về quê để sinh nở. Nhưng lần này họ rủi ro quá. Giữa đường họ gặp một trận bão lớn. Cô lại lâm bồn. Người chồng bảo vợ ngồi xuống bên đường chờ đợi để anh ta vào rừng đốn cây bẻ lá về che thành một túp liều tạm. Bhattakara đợi mãi không thấy chồng về. Nửa đêm cô sinh ra một đứa bé trai nữa. Trong lúc trời vẫn mưa gió dần vũ. Sáng hôm sau, khi bão tạnh, Bhattakara tay ôm đứa bé sơ sinh, tay dắt đứa bé chưa đầy 3 tuổi đi vào rừng tìm chồng. Cô thấy chồng nằm chết trong rừng. Hôm qua, trong khi đi đốn củi, anh ta đã bị một con rắn độc cắn và nằm chết ngay tại chỗ. Bhattakara khóc than thảm thiết. Rồi cô ẵm con dắt con ra đi tìm về nhà cha mẹ. Cô đi mãi cho đến khi gặp một dòng sông. Mực nước sông lên cao vì mưa gió đã kéo dài hơn 1 đêm và 1 ngày. Không biết làm sao, cô mới dặn đứa con 3 tuổi đứng chờ cô bên này sông để cô ẵm đứa bé sơ sinh sang bên kia sông trước.
Bằng hai tay, cô nâng đứa bé lên quá đầu và lội qua sông. Tới giữa dòng, một con chim ưng xà xuống và cắp đứa bé bay đi. Batakara hoảng hốt la lớn lên để con chim ưng sợ mà buông đứa bé xuống. Ai ngờ tiếng kêu của cô vọng tới sang bờ bên kia, và em bé 3 tuổi tưởng mẹ gọi mình, vội vã lội xuống nước chạy theo. Con chim ưng cắp đứa bé sơ sinh bay xa rồi. Batakara không làm gì được nữa. Ngoái lại nhìn bên bờ kia, cô thấy đứa con trai 3 tuổi của cô đã lội xuống nước. Hoảng kinh, Batakara la lên và nhồi mình trở về bờ bên nọ để cứu con. Nhưng chậm mất rồi, đứa bé đã bị dòng nước cuốn đi mất. Qua tới bờ bên kia, Batakara kiệt sức. Cô không còn khóc được nữa. Cô nằm trên bờ sông lâu lắm mới lấy lại được chút sức lực. Rồi cô tìm đường lần hồi trở về Xá Vệ. Về tới Xá Vệ, cô được tin ngôi nhà của cha mẹ cô đã bị trận bão ngày hôm kia xô ngã, và cả cha mẹ cô đều bị đè chết trong khi ngôi nhà sụp đổ. Ngày hôm cô về tới là ngày người ta đưa xác ông bà lên giàn hỏa. Chưa bao giờ mà nhiều biến cố khổ đau đổ dồn về một lúc trên một con người như thế. Batakara ngã quỵ bên lề đường. Cô không còn muốn sống nữa. Những người qua đường ghé lại thăm hỏi và đưa cô về tu viện Kỳ Viên gặp Phật. Phật nhờ các vị nữ cư sĩ đưa Batakara đi tắm rửa và lấy áo quần khô sạch cho Batakara mặc. Rồi người ngồi chăm chú nghe cô kể lại chuyện mình. Phật an ủi: con đã gặp quá nhiều tai nạn và rủi ro, nhưng cuộc đời không phải chỉ có khổ đau và tai nạn. Con hãy học theo giáo pháp giác ngộ để có thể mỉm cười với chính những khổ đau của mình, và để tạo an lạc cho hiện tại và cho tương lai. Batakara lạy Phật xin quy y với người. Phật cho vợ ni sư Kiều Đàm Di tới. Người gửi gắm Batakara cho ni sư. Chiều hôm đó, Batakara theo ni sư về ni viện, và sau một thời gian tập sự, Batakara được thọ giới làm nữ khất sĩ. Batakara được ni trưởng và các ni sư trong viện thương yêu lắm. Sau mấy năm tu học, Batakara đã tìm lại được nụ cười. Một hôm trong khi múc nước rửa chân, thấy những dòng nước theo hai chân chảy xuống và thấm vào lòng đất, nữ khất sĩ Batakara ngộ được lý vô thường. Suốt mấy đêm liền, cô thực tập thiền quán bằng hình ảnh ấy. Một buổi sáng nọ, Batakara chứng nghiệm được nguyên tắc sinh diệt. Cô đọc lên mấy câu thơ. Hôm nọ đang rửa chân, tôi thấy dòng nước chảy, nước thấm vào lòng đất. Tôi hỏi, nước về đâu? Thiền quán trong tĩnh lặng, tôi nắm giữ thân tâm. Như một con tuấn mã, tôi quan sát lục trần. Ngồi nhìn ngọn đèn dầu, tôi đi vào phép quán. Thời khắc trôi qua mau, lửa đèn còn chiếu sáng. Lấy cây tăm khiêu bất, tôi dìm bất xuống dầu. Ánh đèn bỗng phục tắt, tất cả chìm đêm sâu. Ngọn lửa về niết bàn, nhưng hồn tôi chợt sáng. Tâm được cởi trói rồi, ánh mai vừa tỏa rạng. Nữ khất sĩ Batakara được gặp ni trưởng Kiều Đàm Di sáng hôm ấy. Cô trình lên bà bài thơ và rất được bà khen ngợi. Nữ khất sĩ Liên Hoa Sắc được xuất gia là nhờ công tiến dẫn của Đại Đức Mục Kiền Liên. Vị ni sư này có dung quan rất mỹ lệ. Dù bà đã cạo đầu mặc áo khất sĩ, bà tu học tinh tiến lắm và cũng là một trong những người phụ tá giỏi của ni trưởng Kiều Đàm Di. Một hôm đi qua công viên thành phố, Đại Đức Mục Kiền Liên gặp một thiếu phụ nhan sắc mặn mà đang đứng chận đường người. Đó là Liên Hoa Sắc. Lúc ấy là một hoa khôi trong giới thương nữ. Tên Liên Hoa Sắc
là do người đời gọi vì bà có sắc đẹp và sự tươi mát của một bông sen xanh. Đại đức Mục Kiền Liên nhìn thẳng vào mặt người phụ nữ này và biết ngay đây là một người mà tâm hồn chứa chất rất nhiều u uẩn khổ đau. Đại đức nói: cô có dáng hình xinh đẹp, cô lại có bề ngoài trang phục lộng lẫy, nhưng tôi biết bên trong cô là một người đầy khổ đau và mặc cảm. Nghiệp chướng của cô nặng nề lắm và cô đang càng ngày càng sa vào con đường lầy lội. Cô nên thức tỉnh càng sớm càng hay. Liên Hoa Sắc quảng kinh, cái vị khất sĩ nhìn thấu nội tâm mình, nhưng cô vẫn cố giữ vẻ bình thản. Cô nói: có thể là Đại đức nói đúng, nhưng tôi không còn con đường nào khác hơn. Thầy Mục Kiền Liên nói: tại sao cô lại bi quan như vậy? Dù quá khứ có sao đi nữa, ta vẫn có thể chuyển hướng và xây dựng cho tương lai kia mà. Áo quần dơ bẩn thì ta dùng nước sông để dập vũ, thân thể dơ bẩn thì ta tắm gội, tâm tư vẫn đục và chán chường thì ta lấy nước giải thoát mà gạn lọc. Phật dạy ai cũng có khả năng tỉnh thức và thanh tịnh hóa thân tâm của mình cả. Liên Hoa Sắc sa nước mắt: nhưng cuộc đời của con đầy dẫy tội lỗi, con sợ Phật cũng không cứu được con nữa là Đại đức. Vị khất sĩ mỉm cười: không sao đâu, cô cứ kể tự sự cho tôi nghe đi. Liên Hoa Sắc thuật lại rằng nàng là con gái của một nhà triệu phú. Nàng lấy chồng năm 16 tuổi. Sau ngày cha chồng nàng mất, mẹ chồng của nàng lại ăn nằm với chính chồng của nàng. Lúc đó Liên Hoa Sắc đã sinh được một đứa con gái. Chứng kiến cảnh loạn luân ấy, cô bỏ nhà ra đi, bỏ luôn cả đứa con gái lại. Mấy năm sau, cô gặp một thương gia và được ông này cưới làm vợ. Một thời gian sau, cô nghe nói chồng cô có mua về một nàng hầu và đem giấu giếm ở một ngôi nhà cách biệt ngoài thành phố. Cô tìm đến đánh ghen thì phát giác ra rằng đó chính là con gái năm xưa của cô. Đau xót vô cùng, cô đem lòng thù hận trời đất và con người. Cô không còn tin ai và thương được ai nữa. Cô theo nghề kỹ nữ. Cô chỉ cần tiền bạc, đồ trang sức và một nếp sống vật chất dư dả. Nếu cô đã có ý định chinh phục cả những vị khất sĩ, đó là vì cô muốn trả thù con người và chửi thẳng vào mặt cái đạo đức giả của con người. Nói tới đó, Liên Hoa Sắc úp mặt vào hai tay và khóc. Đợi Liên Hoa Sắc khóc cho thỏa thuê xong, Đại đức Mục Kiền Liên mới bắt đầu dạy đạo cho cô. Rồi thầy đưa cô về gặp Phật. Phật an ủi Liên Hoa Sắc và cho phép cô đi về Ni viện tập sự tu học với sự hướng dẫn của Ni sư Kiều Đàm Di. Chỉ trong vòng 4 năm, Liên Hoa Sắc đã trở nên một vị ni sư gương mẫu.